Nghe nói heo cao bờ lại có quả bí mật mới nên là không thể bỏ lỡ chen. Lần này mình sẽ chọn xúc xích sốt vị trứng muối. Bẹn trong sẽ là gì đây? Vẫn là 3 cây xúc xích huyền thoại, một gói sốt, một gói quà bí mật. Nhưng mà thôi, trước tiên phải có thực mới vực được đạo nên là mình sẽ ăn trước đã. Hồi xưa mình toàn đổ hết vào rồi lắc lên cho đến khi mình đọc cái hướng dẫn ăn mới biết là phải đổ chấm. Mà lần nào ăn kiểu này xong, mình cũng dư cái sốt vậy ta. Giờ thì đến lúc mở quà bí mật. Đây là bộ lắp ghép mô hình ông Jigami. Mà bộ môn này mình dở nhất luôn. Cái này có đánh số từng bộ phận nên thật ra cũng dễ ráp. Nhưng vấn đề của mình là có vẻ nó hơi nhỏ và dán bằng keo hai mặt nên nó không được chắc lắm. Chắc phải dán keo sữa thì sẽ chắc chắn hơn. Nếu ráp ra xong sẽ được thế này. Bạn đã săn được quà bí mật nào rồi?